Không phải lúc nào cũng dễ dàng kết hợp tất cả những điều bạn quan tâm thành một chỉ số đánh giá số thực duy nhất. Trong những trường hợp đó, tôi thấy đôi khi hữu ích khi thiết lập các chỉ số thỏa mãn cũng như các chỉ số tối ưu. Để tôi cho bạn thấy ý của tôi là gì. Giả sử rằng bạn đã quyết định bạn quan tâm đến độ chính xác phân loại của bộ phân loại mèo của bạn. Đây có thể là điểm F1 hoặc một số thước đo độ chính xác khác. Nhưng giả sử rằng, ngoài độ chính xác, bạn cũng quan tâm đến thời gian chạy. Vậy mất bao lâu để phân loại một hình ảnh? Và bộ phân loại A mất 80 ms, B mất 95 ms và C mất 1500 ms. Đó là 1,5 giây để phân loại một hình ảnh. Vì vậy, một điều bạn có thể làm là kết hợp độ chính xác và thời gian chạy thành một chỉ số đánh giá tổng thể, đi vào chi phí. Chẳng hạn như có thể chi phí tổng thể là độ chính xác trừ đi 0,5 lần thời gian chạy. Nhưng có lẽ có vẻ hơi giả tạo khi kết hợp độ chính xác và thời gian chạy bằng một công thức như thế này, giống như một tổng trọng số tuyến tính của hai thứ này. Vì vậy, đây là một điều khác mà bạn có thể làm thay thế. Đó là bạn có thể muốn chọn một bộ phân loại tối đa hóa độ chính xác, nhưng với điều kiện là thời gian chạy, nghĩa là thời gian cần thiết để phân loại một hình ảnh. Điều đó phải nhỏ hơn hoặc bằng 100 ms. Vì vậy, trong trường hợp này, chúng ta sẽ nói rằng độ chính xác là một chỉ số tối ưu vì bạn muốn tối đa hóa độ chính xác. Bạn muốn làm tốt nhất có thể về độ chính xác. Nhưng thời gian chạy đó là cái mà chúng ta gọi là một chỉ số thỏa mãn. Có nghĩa là nó chỉ cần đủ tốt, nó chỉ cần nhỏ hơn 100 ms và vượt quá mức đó, bạn không thực sự quan tâm, hoặc ít nhất là bạn không quan tâm nhiều đến mức đó. Vì vậy, đây sẽ là một cách khá hợp lý để đánh đổi hoặc kết hợp độ chính xác cũng như thời gian chạy. Và có thể là, miễn là thời gian chạy nhỏ hơn 100 ms, người dùng của bạn sẽ không quan tâm nhiều cho dù đó là 100 ms hay 50 ms hoặc thậm chí nhanh hơn. Và bằng cách xác định, tối ưu hóa cũng như các số liệu thỏa mãn, điều này cho bạn một cách rõ ràng để chọn bộ phân loại tốt nhất. Trong trường hợp này sẽ là bộ phân loại B vì trong số tất cả những bộ phân loại có thời gian chạy tốt hơn 100 ms, nó có độ chính xác tốt nhất. Vì vậy, tổng quát hơn, nếu bạn có N chỉ số mà bạn quan tâm, đôi khi hợp lý khi chọn một trong số chúng. Để được tối ưu hóa, vì vậy bạn muốn làm tốt nhất có thể trên chỉ số đó, và sau đó N-1 là thỏa mãn, có nghĩa là miễn là chúng đạt đến một ngưỡng nhất định, chẳng hạn như thời gian chạy nhanh hơn 100 ms, nhưng miễn là chúng đạt đến một ngưỡng nhất định. Bạn biết đấy, bạn không quan tâm nó tốt hơn bao nhiêu so với ngưỡng đó, nhưng chúng phải đạt đến ngưỡng đó. Đây là một ví dụ khác. Giả sử bạn đang xây dựng một hệ thống để phát hiện các từ đánh thức, còn được gọi là từ kích hoạt. Vì vậy, điều này đề cập đến các thiết bị điều khiển bằng giọng nói như Amazon Echo mà bạn đánh thức bằng cách nói Alexa, hoặc một số thiết bị Google mà bạn đánh thức bằng cách nói OK, Google, hoặc một số thiết bị Apple mà bạn đánh thức bằng cách nói Hey Siri, hoặc một số thiết bị Baidu mà bạn đánh thức bằng cách nói, bạn biết đấy, Ni Hao, Baidu, hoặc tôi đoán bạn chỉ đọc tiếng Trung Quốc, đó là Ni Hao, Baidu, phải không? Vì vậy, đây là những từ đánh thức bạn sử dụng để bảo một trong những thiết bị điều khiển bằng giọng nói này thức dậy và lắng nghe điều gì đó bạn muốn nói. Nhưng đây là những chữ Hán cho Ni Hao Baidu. Vì vậy, bạn có thể quan tâm đến độ chính xác của hệ thống phát hiện từ kích hoạt của bạn. Vì vậy, khi ai đó nói một trong những từ kích hoạt này, khả năng bạn thực sự đánh thức thiết bị của mình là bao nhiêu? Và bạn cũng có thể quan tâm đến số lượng dương tính giả. Vì vậy, khi không ai thực sự nói từ kích hoạt này, nó có thường xuyên thức dậy một cách ngẫu nhiên không? Vì vậy, trong trường hợp này, có thể một cách hợp lý để kết hợp hai chỉ số đánh giá này có thể là tối đa hóa độ chính xác. Vì vậy, khi ai đó nói một trong những từ kích hoạt, hãy tối đa hóa cơ hội thiết bị của bạn thức dậy, và với điều kiện là bạn có nhiều nhất một dương tính giả. Bạn biết đấy, cứ mỗi 24 giờ hoạt động. Phải để thiết bị của bạn ngẫu nhiên thức dậy chỉ một lần mỗi ngày trung bình khi không ai thực sự nói chuyện với nó. Vì vậy, trong trường hợp này,
Độ chính xác là chỉ số tối ưu. Và số lượng dương tính giả mỗi 24 giờ là chỉ số thỏa mãn mà bạn sẽ hài lòng miễn là có nhiều nhất một dương tính giả mỗi 24 giờ. Tóm lại, nếu có nhiều điều bạn quan tâm, bằng cách thiết lập một chỉ số là chỉ số tối ưu mà bạn muốn làm tốt nhất có thể, và một hoặc nhiều chỉ số là chỉ số thỏa mãn mà bạn sẽ hài lòng miễn là nó tốt hơn một ngưỡng nào đó, bạn có thể có một cách tự động hoặc gần như tự động để nhanh chóng xem xét nhiều bộ phân loại và chọn bộ phân loại tốt nhất. Bây giờ, các chỉ số đánh giá này phải được đánh giá hoặc tính toán trên tập huấn luyện, hoặc tập phát triển, hoặc có thể trên tập kiểm tra. Vì vậy, một trong những điều bạn cũng cần làm là thiết lập tập huấn luyện, tập phát triển hoặc tập phát triển cũng như tập kiểm tra. Trong video tiếp theo, tôi muốn chia sẻ với bạn một số hướng dẫn về cách thiết lập tập huấn luyện, tập phát triển và tập kiểm tra. Vì vậy, hãy tiếp tục đến video tiếp theo.